Xin chào tất cả các bạn và chúc tất cả các bạn có một ngày tuyệt vời đẹp trời. Sau hơn 5 tháng một tí, mình thực hiện những cái thay đổi trên cái khu vực đất của mình. Và hiện tại như tất cả các bạn thấy xung quanh mình là bạc hà và chuối tây Thái Lan bộ đôi song song phát triển. Đợt trước thì mình có phát triển chung là thêm cây mướp. Thì ba loại đó nó cộng sinh và nó phát triển rất là tốt. Tuy nhiên thì mướp sau 4 tháng thu hoạch thì nó đã bắt đầu tàn và mình cắt gốc để mình thực hiện cái vụ mùa mới. Hiện tại thì khu vực của mình đang có một cái sự thay đổi khí hậu nó hơi bị tiêu cực một tí các bạn. Là mưa thì mưa dồn dập mà cả tuần luôn, còn nắng thì nắng cả tuần và cái nhiệt độ nó rất là nóng gắt. Các bạn thấy là những cái cây bạc hà mà mình trồng đợt tháng nắng á, gốc nó bắt đầu nó sinh trưởng và phát triển tốt rồi ha. Thì sắp tới mình sẽ triển khai rất là nhiều, nhân rộng cái mô hình những cái gì giống như mình nói với tất cả các bạn. Đầu tiên, khi mà các bạn muốn làm một cái khu vực vườn theo hướng hữu cơ cũng được, đa canh, xen canh, luân canh, 6 tiêu chí hữu cơ, hoặc là các bạn xây dựng theo hướng độc canh cũng được, sử dụng thuốc hóa học, phân hóa học để xây dựng cái mô hình vườn mang lại hiệu quả kinh tế. Thì tùy từng cái khu vực, khí hậu, địa lý, chất nước, nguồn lực mà các bạn xây dựng cho mình một cái khu vườn hợp lý nhất trong cái điều kiện mà các bạn có thể làm được ha. Chứ không có đúng sai ở đây hết, tất cả chỉ là phù hợp hoặc không phù hợp. Phù hợp với bạn, phù hợp với mảnh đất mà bạn canh tác, phù hợp với thị trường xung quanh mà bạn cung cấp cái sản phẩm nông sản của bạn đến người tiêu dùng. Rồi một số bạn hay hỏi mình là làm thế nào mà có thể chọn một cái khu vực đất nó phù hợp điều kiện vật chất các bạn đang có, rồi cái khí hậu, địa lý để các bạn có thể xây dựng một cái khu vườn vừa thuận tự nhiên theo cái hướng hữu cơ. Thì trong đó gồm có cái phương pháp canh tác theo 6 tiêu chí hữu cơ, hoặc là các bạn chọn nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp sinh thái, nông nghiệp bán tự nhiên, vườn rừng, hoặc là nông nghiệp tuần hoàn vĩnh cửu. Thì tất cả những cái hướng mà canh tác theo những cái mô hình nông nghiệp như vậy thì nó đều xoay quanh là cái chất lượng hữu cơ nè. Chất lượng hữu cơ là cái chất lượng mà các bạn phải đánh giá ở cái môi trường các bạn mà canh tác á, nó có nhiễm cái hóa chất gì độc hại không, rồi con giống các bạn chọn nó có là thuộc giống bình thường hoặc là giống biến đổi gen, rồi các bạn có sử dụng phân bón hóa học, thuốc kích thích, hoặc là các bạn sử dụng thuốc diệt cỏ và làm chết đi cái bề mặt và những cái vi sinh vật phân giải chất hữu cơ mùng chất lượng ở trong đất. Thì tất cả những điều đó nó sẽ có trong cái phần là nông nghiệp hữu cơ mà mình đã giới thiệu ở những cái phần trước. Thì nó có 6 tiêu chí hữu cơ tạm thời là tính đến thời điểm hiện tại là mình đang học tập và phát triển. Còn một số bạn bảo rằng làm nông nghiệp hữu cơ thì không có ăn, làm nông nghiệp hữu cơ theo hướng tự nhiên thì nó sẽ không đạt được cái năng suất và chất lượng giống như là làm nông nghiệp truyền thống độc canh, sử dụng phân thuốc hóa học, cày xới đất và sử dụng thuốc kích thích tăng trưởng. Giống như những lần trước thì mình nói với các bạn rồi, chỉ có phù hợp hay không phù hợp ha. Các bạn chọn một miếng đất, các bạn chọn một cái phương pháp canh tác, sau đó các bạn chọn cái loại nông sản mà các bạn trồng. Bài toán được đặt ra ở đây là được mùa nhưng mà lại mất giá, thì làm sao để các bạn có thể chọn được một cái nông sản mà các bạn canh tác và nó có giá cả ổn định để giúp ổn định kinh tế và phát triển trong cái đời sống. Thì ở đây mình xin giới thiệu là đầu tiên nha, có 3 phương pháp. Các bạn á, đầu tiên khi mà các bạn muốn canh tác ở cái khu vực nào, loại nông sản nào thì các bạn phải nghiên cứu về cái đất và khí hậu ở đó, nơi đó phù hợp với cái thổ nhưỡng đó, phù hợp với cái loại canh tác cây trồng như thế nào, rồi mùa nắng, mùa mưa nó có thiếu nước hay không, hệ thống nước, nhất nước, nhì phân, tam cần, tứ giống. Thì đầu tiên các bạn phải xem thử cái khu đất mà các bạn chọn thuê để canh tác nó có cái nguồn nước dồi dào hay không, rồi chỗ đó có thể khoan giếng được hay không. Thứ hai là các bạn sẽ chọn con giống đúng không? Rồi thứ ba các bạn sẽ chọn một cái loại phân, hoặc là phân hóa học, hoặc là phân vi sinh, hoặc là phân tự ủ, hoặc bất cứ các loại phân hữu cơ nào đang bán trên thị trường. Rồi cuối cùng các bạn mới chọn giống. Thì ở cái phương pháp mà chọn giống, chọn cái loại nông sản để các bạn trồng á, thì mình lưu ý với tất cả các bạn, đầu tiên là các bạn hãy ra chợ ở bán kính 5 km nơi mà tất cả các bạn đang sinh sống á, thử các bạn xem những cái mặt hàng nông sản ở đó nó nhập từ khu vực nào tới nè. Thứ nhất, thứ hai là cái giá cả của nó qua từng mùa có ổn định hay không, và thứ ba là có bao nhiêu người đang canh tác cái loại nông sản đó trên cái khu vực mà các bạn sinh sống nha. Cái điều này rất là quan trọng, vì lý do tại sao cùng một loại nông sản tuy có giá nhưng rất nhiều người canh tác thì đến một lúc nào đó giá cả nó sẽ bình ổn và nó sẽ có đà đi xuống nha các bạn. Vì cái nguồn cung nó vượt cái nguồn cầu, cái nhu cầu. Thì hiện tại ví dụ như mình đây, mình chọn mướp hoặc là bạc hà hoặc là chuối tây Thái Lan vì trên khu vực mình là ở Bình Thuận, đa phần mọi người đều trồng cải thanh long vì đất đai khí hậu ở đây chỉ phù hợp với những cái cây trồng lâu năm, nhiệt độ rất là nóng ở những cái tháng mà thiếu nước á, thậm chí là trồng cây chuối mà nó còn chết nữa các bạn, nó không cho quả luôn. Vì thế nên khi mà mình chọn cái khu đất á, mình xác định đầu tiên là mình phải đi cái hệ thống nước đầu tiên, vì nếu mà không có nước tất cả về số 0 các bạn, đúng không? Sau khi mà mình chọn nước rồi, mình ra chợ
Thì ở khu vực mình mới nghiên cứu một điều rằng ở cái khu vực này, địa phương này, quanh bán kính 20 km của mình đổ về thì riêng cái loại bạc hà là có giá rất là cao, dọc mùng đó các bạn, nhưng mà gọi là bạc hà dọc mùng môn ngọt nha các bạn. Có một loại nó cũng giống như là bạc hà này nè, nhưng mà nó ăn vô nó rất là ngứa. Thì cái loại đó nó hay mọc nhiều ở cái vùng nước mà hồi xưa bà con mình á hay chặt thái và nấu cho heo ăn các bạn. Nhiều bạn lầm tưởng giữa cái loại đó với cái loại dọc mùng bạc hà này nha, thì hai cái loại nó khác nhau. Loại này thì ăn ngọt không ngứa, và trong những cái ngày tháng nắng nóng hoặc là ở khu vực của mình thì canh chua là một trong những cái món ăn rất nhiều người yêu thích. Nhưng mà trong canh chua phải có bạc hà các bạn, phải có dọc mùng đó, thì mình sẽ chọn canh tác cái loại này. Và khi mà mình canh tác loại này thì mình biết được trồng rất là khó sống các bạn. Hồi đó mình có chọn giống từ Đồng Nai về, mình nhập 1000 cây về, nhưng mà nó chỉ sống được có 30-40 cây các bạn, nó chết ngay khi mà mình trồng luôn rồi. Tại cái nhiệt độ nó thay đổi á, cái con giống nó bị sốc nhiệt, cái cây giống á nó bị sốc nhiệt, nó chịu không nổi. Và khi mà mình trồng một thời gian thì mình thấy 30-40 cái cây bạc hà của mình á mà nó sống được á, thì nó thay vì nó cao lên thì nó lại bì ra các bạn, nó bì ra nha. Thay vì mình thấy nó cao lắm, ở Đồng Nai mình vô mình thấy bạc hà nó cao 2 mét, có bụi bạc hà nó lên tới đây, những bụi bạc hà nó cao 2 mét, nhưng mà ở nơi mà mình trồng các bạn, mình trồng được 5 tháng rồi nè, thì nó chỉ vảng lên tới đây thôi. Sau khi trồng được 5 tháng thì bắt đầu cái thân nó bì ra các bạn, nó bì ra thì nó bự hơn, thì cái màu sắc nó cũng thay đổi nữa. Thì mình mới thấy là cái bắt đầu nó đang thích nghi với cái khu vực đất thổ nhưỡng và cái khí hậu nóng ở khu vực Bình Thuận của mình. Thì đó là sau những cái học tập trải nghiệm thất bại, rút ra kinh nghiệm rồi tiếp tục làm lại, thì mình mới rút ra được một cái quy trình là mình sẽ trồng bạc hà dưới cái rãnh giữa của những cái thân chuối. Như các bạn thấy là xung quanh khu vực của mình là chuối không hả các bạn ha. Các bạn quay trở lại với cái video đầu tiên á, thì các bạn sẽ không thấy cái gì hết, tại một miếng đất trống vừa bị cháy tháng 3. Thì lúc mà mình về đây ngày đầu tiên là ngày 5 tháng 3, thì ngày 10, 12 gì đó mình bắt đầu triển khai móc mương, móc đồ, rồi bắt đầu triển khai trồng những cái cây chuối Tây Thái Lan. Tuy nhiên thì trước đó mình đã có một cái vườn chuối Tây Thái Lan là 400 gốc đã cho thu hoạch đợt 1. Thì đợt 2 thì mình sẽ không có bán trái nữa các bạn, mà mình sẽ chặt ngang. Và mình học theo cái phương pháp là nhân giống chuối của Israel, thì mình sẽ tạo một cái vườn giống để thứ nhất là mình lấy giống, mình qua những cái khu vực mà mình thuê nào mình triển khai. Rồi thứ hai là mình sẽ bán giống và triển khai ở những cái khu vực mà anh chị đầu tư đất nông nghiệp đó các bạn. Mà để hoang á thì thay vì vậy thì anh chị sẽ bút lịch lên một tí là đặt cho 1000 cây chuối Tây Thái Lan và mình thi công luôn nha. Hiện tại thì bây giờ mình đang tạm gác lại cái phần thi công. Đợt mà mình thi công mình sẽ quay lại cho các bạn xem rõ về cái vấn đề đó ha. Trên đó là mảnh đất đó là 3 mẫu mà mình hay giới thiệu các bạn á, là đặt 1000 cây chuối Tây Thái Lan, nhưng mà hiện tại là mình mới cung cấp được 150 và mới trồng vùng ven thôi, để khoảng 1-2 tháng mình triển khai hết khu vực này 8 sào đất 8.000 m2 này, xong rồi mình bay lên đó mình sẽ quay và giới thiệu kỹ cho các bạn cái mô hình này. Thì khi mà các bạn chọn một cái mô hình phù hợp với cái điều kiện khí hậu kinh tế, rồi các bạn chọn cái loại thực phẩm, cái loại nông sản phát triển được quanh cái khu vực mà bạn sinh sống ha, rồi các bạn chọn thử cái số lượng. Bây giờ mới quan trọng là cái số lượng nè, các bạn có thể phát triển cái số lượng của đó như thế nào là tùy thuộc vào những cái vùng xung quanh và tùy thuộc vào cái sự phát triển của các bạn. Ví dụ như đơn giản, nếu mà các bạn trồng một đám bạc hà, các bạn bán cho cái chợ ở thôn đi, các bạn trồng cỡ tầm 1 sào thôi, 1000 m2 thôi là đã dư sức cung cấp đúng không? Các bạn chọn cái khu vực để các bạn bán ở huyện đi thì cỡ 2 sào là ok. Và các bạn chọn ở thành phố nè, ở tỉnh nè, rồi liên kết những cái huyện xung quanh thì các bạn trồng lên tới 1 mẫu. Đó là cái cách mà các bạn khai thác cái thị trường ha, để tránh cái cung vượt cầu. Nhưng nếu mà các bạn chọn cái thị trường cả nước thì riêng cái bạc hà này nếu mà các bạn ship đi thì các bạn có thể ship đi cả nước. Rồi nghĩ xa một tí nha, cái này là mình hơi nghĩ xa một tí. Nếu mà các bạn làm khô nó, đóng gói và xuất khẩu thì nó là một cái môi trường và cái thị phần nó lớn hơn đúng không, là một cái hướng đi lớn hơn. Rồi tiếp theo là đến cái kênh phân phối. Các bạn hay trồng nông sản rồi các bạn chờ thương lái vô thu mua đúng không? Còn riêng bản thân mình xác định là đầu tiên là phải xây dựng cho nó một cái kênh phân phối trước khi mà mình trồng cái loại nông sản đó xuống đất. Vì sao? Vì mình không muốn khi mà mình đổ hết công sức mồ hôi của mình xuống đất rồi mà đến ngày thu hoạch á, rồi giá thì nó đã bấp bênh rồi, không có đưa đi được, rồi bao nhiêu tâm sức công huyết của mình đổ xuống đó thì đổ xong đổ bể và mình nản, mình không muốn làm được. Cái đó là cái điểm mắc kẹt giữa rất là nhiều người khởi nghiệp ở cái đất nông nghiệp ở quê nha các bạn. Đó, cái điểm mấu chốt của đó không phải là trồng không được, mà là trồng xong không biết cái kênh phân phối nào, chỉ dựa vào thương lái hoặc là tìm kiếm người mua, thì lúc đó thì nó hơi trễ rồi các bạn. Nhưng mà riêng cái bạc hà thì mình không sợ, riêng cái chuối thì mình không sợ rồi. Thì riêng cái nguồn chuối thì mình đã có
bây giờ hiện tại nha, đã có anh đặt cái vườn này rồi. Thì nếu mà anh có xem được thì em xin chào anh và chúc anh luôn vui vẻ nha. Và sắp tới thì em có thời gian thì anh em mình cà phê giao lưu. Đó, quay trở lại với bạc hà. Thì bạc hà thu hoạch như thế nào các bạn? Bạc hà sau khi trồng khoảng 4-5 tháng, nếu mà đất tốt thì cỡ 4 tháng cho thu hoạch, nhưng mà đất xấu như khu vực mình thì chắc cỡ phải 6 tháng thì mới cho thu hoạch. Thì bắt đầu mình sẽ thu hoạch dần dần và gối đầu, sau đó mình sẽ bắt đầu nhân rộng cái mô hình mình ra. Mình có 3-4 cái thị trường nhỏ và liên kết với những cái thương lái với lại ở chợ các bạn. Và sau đó là mình muốn phát triển thêm một cái kênh nữa là ở thành phố. Thì mình sẽ thuê một cái góc nhỏ thôi, cỡ 2-3 mét vuông thôi. Mình làm một cái sạp để mình phân phối cái bạc hà của mình hoặc là chuối của mình. Thì đó là cái hướng đi của mình. Rồi sau đó là mình xây dựng những cái kênh YouTube như thế này các bạn, để mình liên kết với khách hàng nè, liên kết với thương lái nè, liên kết với những người mà họ đang cần cái nguồn nông sản mà các bạn trồng hoặc là mình trồng. Rồi họ liên hệ trực tiếp của mình qua những cái nội dung mà mình quay. Thì tóm lại có rất nhiều cách để các bạn có thể khởi nghiệp ở quê, trồng một cái loại nông sản rồi phân phối nó. Tuy nhiên thì các bạn phải tuân thủ những cái quy trình. Đầu tiên mình tóm gọn lại nha. Đầu tiên là các bạn xác định cái khu đất các bạn trồng. Thứ hai là các bạn xác định cái phương pháp các bạn trồng, độc canh, hóa học hay là hữu cơ. Rồi thứ ba là các bạn tham khảo thị trường xung quanh bán kính 5 đến 10 km xung quanh các bạn sống, để các bạn biết được cái loại nông sản nào nó có nhu cầu nào, đúng không? Để các bạn hoạch định được nên trồng loại nào mà cái nhu cầu nó lớn nhưng mà nguồn cung nó ít. Rồi thứ tư là các bạn kiểm toán lại nha, là các bạn đang có nguồn lực gì, các bạn muốn phân phối cái sản phẩm sau khi các bạn trồng được bằng cái hệ thống nào, bằng cái cách các bạn đi chào hàng, hoặc là xây dựng những cái kênh thương hiệu Facebook, TikTok, YouTube, hoặc là các bạn cũng có thể là dựa vào một số mối quan hệ để các bạn có được cái nguồn mà các bạn cung cấp ra thị trường nha. Đó. Rồi cuối cùng cái này mới quan trọng nè, là các bạn chọn, sau khi mà các bạn thực hiện hết những cái quy trình trên rồi, là các bạn chọn 5 đến 10 loại các bạn trồng trên cái miếng đất của các bạn nha. Cái việc mà các bạn biết là cái loại nông sản đó nó có cái nguồn cầu lớn, nhưng mà các bạn phải trồng nó sống được trên cái mảnh đất khí hậu thổ nhưỡng mà các bạn thuê cái đã nha, hoặc là các bạn trồng tại nhà cái đã nha. Chứ còn mà nhiều khi á, biết là cái bạc hà này ở khu vực Bình Thuận này nó có cái nguồn cầu lớn, nhưng mà trồng nó không sống các bạn, thì làm sao mà các bạn có thể cung cấp được số lượng liên tục và duy trì ra thị trường để các bạn lấy được cái sự tín nhiệm của mối lái, rồi của người tiêu dùng được, đúng không? Thì các bạn sẽ thử nghiệm, các bạn chọn 5 đến 10 loại, các bạn thử nghiệm trên diện tích nhỏ nha. Lưu ý là trên diện tích nhỏ, vì khi mà các bạn đùng phát làm lên diện tích lớn là lỡ nó chết hết sao? Tiền đầu tư đó ai chịu, đúng không? Bạn nào có chi phí từ gia đình một ít thì nó đỡ, còn như mình khởi nghiệp từ 2 bàn tay trắng còn thiếu nợ nữa, đùng phát mà nó phá hết là mình chết. Nên mình thử nghiệm trên cái diện tích nhỏ thôi. Giống như mình hay quay trên kênh gì các bạn, nhiều bạn hay thấy những cái nội dung trước mà mình mới làm á, thì các bạn nói sao tàn cỏ không, là sao có cái gì, nhưng các bạn thấy chuối với bạc hà xung quanh mình đi, đúng không? Mình quay cho từng khu vực cho tất cả các bạn xem luôn đó. Là mình thử nghiệm trên diện tích nhỏ để cỏ đàng hoàng nha. Buộc mình không bao giờ sử dụng thuốc diệt cỏ hoặc là hóa chất hay phun xịt, vì chính bản thân mình là một huấn luyện viên về thể chất, về thể thao. Các bạn thấy hình thể của mình đó, mình lúc trước là mình hay đặt ra một cái chỉ tiêu quan trọng cho mình là liên quan đến sức khỏe là phải tuyệt đối 100%, không làm việc gì, không bán sản phẩm, không phun xịt những cái hóa chất gì gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người khác. Vì mình biết sức khỏe là một trong những cái tài sản vô giá, và khi mình gây ảnh hưởng đến cái sức khỏe một người nào đó thì họ là một cái trụ cột chính trong gia đình đi, họ ăn những cái thực phẩm của mình lâu ngày họ tích tụ độc tố trong cơ thể đi, thì mình vô tình một phần là mình hại họ rồi. Nên những cái gì mà ảnh hưởng đến sức khỏe bỏ, lợi nhuận cao cũng bỏ luôn, không cần. Có thể là lợi nhuận mình xây dựng như các bạn thấy là hữu cơ nè, nó không có được thời gian đầu á, nó không có được gọi là cây lớn mau rồi theo một cái bài bản gì, nhưng mà về lâu về dài mình sẽ sắp xếp lại ổn định hơn. Và cuối cùng thì mình sau những cái tiêu chí đó, cuối cùng thì các bạn bắt đầu. Nếu mà các bạn nghe đã rồi các bạn không bắt đầu, những bạn nào có ý định khởi nghiệp về nông nghiệp hữu cơ nha, các bạn không bắt đầu thì tất cả là số 0, đúng không các bạn? Sau khi mà các bạn biết hết, tìm hiểu thị trường, tìm hiểu nguồn cung, tìm hiểu khí hậu, nguồn đất, hoạch định cái vốn của mình, rồi tìm hiểu nông sản, rồi suy nghĩ những cái ý tưởng, vẽ những bức tranh lớn luôn, nhưng mà các bạn không bắt đầu thì các bạn sẽ không có gì hết, đúng không? Rồi, đó là tất cả những gì mà nội dung ngày hôm nay mình muốn chia sẻ nhiệt huyết, tâm huyết đến tất cả các bạn tuổi trẻ. Mình hiện tại đã 33 rồi, và ở tuổi này mình đã khởi nghiệp ra rất là nhiều lần, có nhỏ có lớn có thất bại có thành công có về bán hàng có về thể thao có về dinh dưỡng sức khỏe có, rồi những cái sản phẩm kỹ thuật số có, rồi những cái nông sản mình trồng như chuối, bạc hà, đu đủ, sả có.
thì mình mới đúc rút một điều rằng các bạn cứ làm và bắt tay từ những cái bước đi nhỏ. Trong cái hành trình mà các bạn đi, nó sẽ có va vấp, có thể không thành công, có thể thất bại, cũng có thể thành công sớm. Nhưng trải qua tất cả những điều đó, nó sẽ là những cái trải nghiệm rất là quý báu, giúp cho cái vốn sống của các bạn, cái trải nghiệm đỉnh cao của các bạn nó được tăng lên. Và đến một lúc nào đó mình tin chắc nếu các bạn không bỏ cuộc, các bạn sẽ thành công ở cái mặt sức khỏe nè, tinh thần nè, thành công ở cái vật chất mà tất cả các bạn mong muốn đạt được. Đừng có so sánh với bất cứ ai á, các bạn cứ so sánh mình ngày hôm nay phải làm những công việc như thế nào để phát triển hơn, để tốt hơn mình của ngày hôm qua. Vậy là đủ. Dù các bạn có tiến bộ nhỏ đi nữa, 0,1% đi nữa, không sao, ổn. Rồi theo thời gian, những cái tích lũy nhỏ đó nó như lãi suất kép vậy đó các bạn, nó sẽ tạo thành một cái hòn tuyết lăng nhỏ lớn dần. Rồi đến một lúc nào đó các bạn nhìn lại á, ôi trời, sao mình đi xa dữ vậy? Hồi đó ai mà nghĩ được một thằng nhóc mà có suy nghĩ mộng mơ rồi ảo tưởng như thế này, mà làm những công việc như thế này, rồi đi được đến một mức này. Đó là cái hành trình mà mình đã trải qua, một cái vốn kinh nghiệm nho nhỏ mình muốn chia sẻ đến tất cả các bạn trẻ 15, 16, 17, 18, 19, 20 đang bắt đầu khởi nghiệp. Ngày hôm nay là nắng bắt đầu phủ xuống và cả tuần nay chưa có mưa các bạn. Khi mà mình quyết định canh tác ở một cái khu vực đất nào đó, đặc biệt là với đất bạc màu, đất bị thoái hóa, đất mắc cái lớp mùn hữu cơ, hoặc là đất sét hà ly, loại đất khó canh tác trong nông nghiệp, thì các bạn nên sử dụng một số loại cây trồng nó phù hợp với cái điều kiện khí hậu, đất đai, thổ nhưỡng ở khu vực đó, và nó phải có tác dụng cải tạo đất. Một trong những cái cách mà mình làm để mình cải tạo cái loại đất trong cái khu vực của mình làm vườn là mình sử dụng cây chuối. Mình trồng rải rác những cái cây chuối khắp cả khu vực vườn của mình. Thứ nhất là ở cái khu vực này thì thường xuyên thiếu nước, nắng nóng, nên cái cây chuối nó phát triển. Khi mà nó đã phát triển rồi thì sau khi mình thu hoạch đó, mình chặt nó xuống, mình để lại cái lớp mùn hữu cơ rải rác trên đất. Thứ hai là khi mình để cỏ cứ định kỳ khoảng hơn 1 tháng là mình cắt cỏ xả đầy mặt đất một lần nha. Cái tác dụng của nó là làm tăng thêm cái lớp phủ bề mặt, giúp cho những cái vi sinh vật trong đất á, nó không bị ánh nắng trực tiếp của mặt trời chiếu vô, và nó sẽ phân giải những cái xác bã thực vật đó thành lớp mùn hữu cơ. Thì cứ cách 1 tháng các bạn cắt một lần trong mùa mưa. Rồi sau đến đầu mùa nắng các bạn bắt đầu chọn một số loại cây để các bạn canh tác. Thì khu vực mình hay giới thiệu là mình sử dụng chuối Tây Thái Lan trồng xen với bạc hà hoặc là mướp. Sau khi các bạn trồng chuối và cắt cỏ xả thì khoảng 1 năm sau các bạn sẽ có những cái buồng chuối Tây Thái Lan chất lượng. Cộng với đó là các bạn sẽ có được cái độ che phủ, giúp giảm nhiệt độ môi trường. Khí hậu trái đất thì càng ngày càng nóng lên, nhưng các bạn thấy rồi, dạo này nhiệt độ nó hơi tăng cao một chút. Có nhiều khi là giữa trưa là trong trời mà oi bức thì các bạn có thể là xách cái võng treo ra dưới những cái cây chuối mà các bạn trồng á, ngủ nó cũng mát lắm nha. Và mình đã thử rồi. Đây, những cái cây chuối Tây Thái Lan con các bạn thấy ở sau lưng mình, và ở phía dưới là mình có xen 2 hàng bạc hà rồi. Thì để cách mà các bạn có thể chọn những cái cây chuối Tây Thái Lan con phát triển, những cây này là trồng được hơn 5 tháng một tí nha các bạn, nhưng mà trồng trong mùa nắng á, chúng phát triển chậm. Thì mới đây là 2 tháng đầu tháng 6 là bắt đầu mưa nhiều, đến bây giờ là gần 3 tháng thì những cái cây này nó phát triển rất là tốt. Còn cái tháng 5 với cái tháng 4 á, mới bắt đầu trồng á, thì cây con nó cỡ này và nó rất là eo ọt luôn. Thì như các bạn thấy là các bạn theo dõi mình từ đầu khi mà mình lập kênh này đến giờ ha. Và khi mà mình chọn canh tác theo cái hướng thuần tự nhiên, hữu cơ như vậy, thì các bạn thấy sức khỏe không? Sức khỏe của mình rất là tốt và được cải thiện dần theo thời gian. Tuy nhiên có một cái đặc điểm lưu ý ở đây là khi các bạn chọn một cái loại cây nào đó để phù hợp với cái mảnh vườn canh tác của các bạn, thì các bạn phải tính đến những cái trường hợp là những cái cây này là nó bán được nha, nó tạo ra kinh tế nha. Thì mỗi vùng có một cái loại đặc trưng khí hậu, cũng như là mỗi mảnh đất nó có một cái điều kiện thổ nhưỡng hay là để phát triển nó riêng biệt, chứ không có cái cây nào nó phát triển. Ví dụ như ở khu vực mình nó bạc hà có giá cao, chuối có giá cao, nhưng mà ở khu vực bạn nhiều khi là nhiều người trồng quá và giá nó không cao, nên mình không áp đặt là các bạn phải trồng chuối hay là trồng bạc hà hay là trồng bất cứ loại cây nào trên cái khu vực vườn của mình. Mình chỉ đưa ra một cái cách là để cho các bạn chọn được cái loại cây phù hợp nhất, các bạn cảm thấy thích nhất khi mà trồng trên mảnh vườn của các bạn. Thứ nhất là nó phát triển nè, thứ hai nó cho kinh tế nè, thứ ba là nó giảm nhiệt độ môi trường và giúp cho những cái cây trồng ngắn ngày nó phát triển hơn. Làm nông nghiệp thì các bạn phải xác định rất nhiều yếu tố, trong đó có những yếu tố mà các bạn không thể nào mà kiểm soát được, giống như là thiên tai, hoặc là nhiệt độ môi trường, hoặc khí hậu, hoặc là nhiều khi cái giếng của bạn đang có nước rồi cái mùa đó nó bị đứt mạch, nó hết nước. Những cái yếu tố đó bạn không thể kiểm soát được. Bạn chỉ có thể kiểm soát được là mỗi ngày mình xác định là mình trồng những cái loại cây nào, rồi mình xác định là cái loại cây đó ở khu vực mình ít người trồng, rồi mình lên cho nó một kế hoạch. Và mình vẫn khuyến khích các bạn là nên kết hợp công nghệ, kết hợp những cái phương tiện giống như pét, tưới nè, tự động nè, rồi hoặc là các bạn xây dựng một kênh YouTube kể về cái hành trình để các bạn trồng những cái loại cây đó nó có tốt cho sức khỏe người sử dụng hay không, rồi theo phương pháp hữu cơ. Và cái kênh đó nó sẽ là một trong những cái kênh thương hiệu, là kênh phân phối nông sản của tất cả các bạn luôn ha. Các bạn kết hợp, cũng có khi các bạn kiếm tiền được từ cái kênh YouTube mà các bạn lập nữa. Thì thật ra kênh của mình cũng đã bật kiếm tiền được gần cả tháng này các bạn.
thì mình sẽ kết hợp giữa những cái kênh phân phối thương hiệu và nông sản mà mình trồng, rồi giới thiệu đến tất cả mọi người quanh cái khu vực mình để mình có một cái lượng khách hàng nhất định. Và thậm chí là khi mà mình làm những cái kênh thương hiệu phân phối á, mình bán chuối, giống chuối á, nhiều anh chị biết được là mà hiện tại mình đang bán giống chuối Tây Thái Lan con ở quanh cái khu vực mình, thì mình sẽ nhận triển khai, nên nó có rất là nhiều cái ưu điểm khi mà các bạn kết hợp công nghệ, các bạn kết hợp cái khả năng làm việc của các bạn, rồi các bạn giới thiệu cho tất cả mọi người cái hành trình khởi nghiệp hay là hành trình các bạn trồng một cái cây, các bạn có thể có kiếm rất là nhiều nguồn thu nhập. Ví dụ như là các bạn kiếm như mình nè, như mình nha, hiện tại kiếm nguồn thu nhập từ bạc hà nè, từ chuối Tây Thái Lan nè, cả giống nè, quả thì hiện tại là có được mười mấy buồng à, rồi sau này nó sẽ tăng lên đúng không, rồi ốc bươu đen nè, rồi một chút từ cái kênh YouTube mình nè, ngày như 1-2 đô gì đó, rồi các bạn mình đi làm ở ngoài nữa, mình không có dồn hết thời gian vào cái vườn mình. Khi mà mình thiết kế xong xuôi hết rồi thì hiện tại bây giờ là 7 ngày 4 ngày mình vẫn đi làm ở ngoài nha các bạn, là làm về nông nghiệp nè, về phân rôm nè, về bán hàng, bán sản phẩm. Thì cái quỹ thời gian của mình á, nó luôn bị lấp đầy bởi những cái ý tưởng, bởi những công việc của mình. Thì mình muốn có một số kinh nghiệm nhỏ trao đổi với những cái bạn mà mới bắt đầu lập nghiệp á. Các bạn cứ quyết tâm về làm đi, bất cứ lĩnh vực nào các bạn đi từ nhỏ, những cái nhỏ nhặt đó nó góp nhặt lại thành nó hơi lớn, và những cái vốn kiến thức đó sẽ giúp cho tất cả các bạn nó hữu ích hơn trong hành trình sau này của các bạn. Mình không cổ suý việc mà bỏ phố về quê lập nghiệp nha các bạn, là mình chỉ nói với những người mà cùng chung cái tư tưởng, cùng chung cái đam mê ước mơ của mình. Nếu mà mình biết như thế này từ lúc mà mình 14-15 tuổi thì bây giờ có lẽ cuộc đời mình nó khác rồi, nhưng mà mình vẫn biết ơn vì những cái trải nghiệm mà mình trải qua. Thì các bạn á, khi mà các bạn cảm thấy tăng tiến được, khi mà các bạn làm cho công ty, làm cho xí nghiệp, làm công nhân viên gì đó, các bạn cảm giác được các bạn có thể tăng tiến được, các bạn cứ quyết tâm nỗ lực làm tới cùng. Nhưng mà nếu mà các bạn cảm giác được khu vực này nó không còn phù hợp với đặc điểm tính cách của các bạn thì các bạn nên về quê khởi nghiệp. Khởi nghiệp ở đây là sao? Là khởi lên một cái gì đó. Nghiệp là các bạn xây dựng một cái điều gì đó có ích cho người khác nha, chứ đừng có xây dựng những cái gì mà ảnh hưởng đến người khác, thì lực nhân quả nó phản hồi lại thì mệt lắm á. Nông thôn Việt Nam hiện tại đang phát triển vượt bậc với những cái cải tiến, áp dụng khoa học kỹ thuật và công nghệ vào những cái dây chuyền sản xuất, cộng thêm là sự phối hợp giữa những cái kênh phân phối, mạng xã hội, những cái shop mở trên TikTok hoặc là YouTube bán nông sản, cộng với đó là sự sáng tạo và luôn luôn học hỏi, tìm tòi phát triển của những cái thế hệ mới, và những cái người nông dân họ cần cù lao động, phát triển, học tập và đem đến những cái giá trị, những cái sản phẩm tốt hơn cho thị trường người tiêu dùng. Những cái vùng khí hậu khác nhau, vùng đất khác nhau thì sẽ có những cái phương pháp canh tác và những cái mô hình phù hợp khác nhau. Vì vậy mà để học tập và phát triển, hoặc là kiếm được một cái mô hình phù hợp trên cái mảnh đất để các bạn có thể làm ra kinh tế, phát triển nó trở thành một cái thương hiệu và phân phối nó đến cái thị trường cũng như là người tiêu dùng, thì các bạn phải học hỏi, áp dụng, thử nghiệm và liên tục cải tiến qua thời gian. Không có điều gì là dễ dàng cả, nhưng cũng không quá khó khăn để các bạn có thể bắt đầu. Giống như chính bản thân mình, khi mà bắt đầu khởi nghiệp về cái lĩnh vực nông nghiệp hữu cơ, thời gian đầu thì mình bắt tay vào để thiết kế một cái mô hình và mình cải thiện dần nó qua thời gian. Khi mà mình chọn những cái cây trồng hoặc là những cái phương pháp canh tác để giúp cho cái đất Hà Ly trên cái mảnh đất của mình nó thích ứng với những cái cây trồng lâu năm cũng như là cây trồng ngắn ngày, để có thể phát triển được và tạo ra một cái nguồn thu nhập cũng như là kinh tế, duy trì cuộc sống ổn định mỗi ngày, thì mình phải luôn luôn học hỏi, sáng tạo, phát triển, áp dụng, thử nghiệm, sai và lặp lại quá trình đó đối với một cái loại cây trồng khác, để mình tìm ra được cái loại cây trồng phát triển được kinh tế, thích hợp phát triển trên mảnh đất này và có thể phân phối nó rộng rãi đến tay người tiêu dùng một cách an toàn, chất lượng và hợp lý nhất. Hành trình vạn dặm bắt đầu từ những bước chân đầu tiên. Nếu mà bạn đã có một cái quỹ đất rồi thì nó đơn giản bước đầu, nhưng mà nếu bạn không có một cái quỹ đất thì bạn có thể đi thuê, giống như chính bản thân mình. Sau đó thì ra chợ lượn một vòng, xem những cái loại hoa quả, rau củ ngắn ngày hoặc là trung hạn nào đó nó có giá quanh cái khu vực mình, ít người canh tác và nó phù hợp với cái mảnh đất của mình. Sau đó mình chọn cỡ 5 đến 10 loại, tốt nhất là bạn chọn cỡ 7 loại là đẹp. Sau khi mà bạn có được cái miếng đất nè, danh sách các loại nông sản có giá ổn định nè, các bạn về trồng trên mảnh đất của mình nha. Nhưng mà lưu ý là các bạn trồng trên diện tích nhỏ thôi. Để sao? Để các bạn thử nghiệm thử là trong 7 loại đó các bạn trồng thử đó, cái loại nào nó sinh trưởng và phát triển tốt nhất thì các bạn chọn ra 3 loại cho mình thôi. Giống trên cái khu vực đất của mình là chuối Tây Thái Lan, bạc hà, và lúc trước là mình trồng mướp, bây giờ mình đang thử nghiệm là trồng đậu rồng đó. Và sau khi mà mình xác định được 3 loại chính là nó cho thu hoạch từng ngày nè, như bạc hà sau khi mà bắt đầu cho thu hoạch thì mình sẽ cắt từng ngày nè, đã có lái đặt nè. Chuối Tây Thái Lan là trong trung hạn nè, là cứ cắt rầm 15 hoặc là 30 hoặc là lễ Tết cắt một lần nè. Đó, các bạn phải xác định như vậy là bạn có nguồn thu nhập từng ngày để duy trì trang trải cuộc sống, bạn có cái nguồn thu nhập lớn hơn một tí trong trung hạn. Và cuối cùng là gì? Là xây dựng một cái thương hiệu kênh phân phối. Bạn xác định bạn xây dựng cái nông sản đúng không? Nhưng mà cái bài toán đặt ra ở đây là mình phải xác định được đầu ra trước khi mà mình trồng cái loại nông sản đó xuống đất. Đúng các bạn? Nếu mà bạn không xác định được cái nguồn ra thì khi mà bạn trồng xuống thì sẽ rơi vào cái điệp khúc là được mùa mất giá.
đúng không? Khi mà bạn đổ hết tâm sức, tâm huyết, công sức, mồ hôi, nước mắt, tiền bạc và tất cả niềm hy vọng của bạn xuống đất, và khi cái cây nó lớn lên, bạn chăm sóc nó mỗi ngày và thành quả thu lại nhưng lại không ra kinh tế, lúc đó bạn cảm giác chán nản lắm. Chính bản thân mình đã gặp nhiều trường hợp như vậy, nên khi mà mình xác định làm một khu vườn theo mà cái hướng mới, làm sao người tiêu dùng biết được cái sản phẩm của bạn làm tốt cho sức khỏe, làm sao người tiêu dùng biết được bạn đang canh tác trên cái mảnh vườn hữu cơ, làm sao để phân phối, bỏ qua bớt cái phần trung gian từ lúc mình trồng đến người sử dụng là qua một lái thôi, qua một thương lái thôi, hoặc là bạn cũng có thể bỏ qua cái phần thương lái trung gian, phân phối trực tiếp đến tay người sử dụng bằng gì? Bằng những kênh thương hiệu giống như TikTok Shop nè, YouTube Shop nè, rồi cũng giống như là một số cái thương lái mà buôn bán ở chợ. Các bạn cũng có thể mở một cái gian hàng nhỏ nếu mà các bạn trồng trên diện tích lớn ở thành phố nè, ở chợ huyện nè, chợ nông thôn nè, để phân phối cái mặt hàng nông sản của các bạn. Thì đó là những cái cách mà mình đang thực hiện, đang làm hiện tại luôn, để phân phối nông sản trên cái mảnh khu vực của mình. Và mình đang kết hợp với một số anh chị xung quanh cái khu vực mà mình sinh sống, làm theo những cái mô hình, có thể là sản phẩm dừa nè, như các bạn hay thấy, ốc bươu đen nè, gà nè. Và mình quay lại một số nội dung như vậy để người tiêu dùng biết được con gà này từ cái lúc mà nó nuôi nè, trang thực phẩm nè, đến cái lúc mà nó ra trứng nè, cái trứng này nó có đạt được chất lượng và hiệu quả thơm ngon của giống gà ta hay không, rồi những cái cây chuối này nó canh tác theo phương pháp nào, những cái cây bạc hà này trồng có qua sử dụng thuốc kích thích hay là hóa chất gì hay không, hay là đúng cái khả năng sinh trưởng tự nhiên của nó. Thì tất cả những cái đó khi mà mình quay lại tổng hợp thành một cái nội dung thì người tiêu dùng họ xem được, họ sẽ biết được cái loại này nào tốt cho sức khỏe nè, cái anh này ảnh canh tác theo cái phương pháp hữu cơ nè, phương pháp này không sử dụng hóa chất, chất kích thích nè, là những cái thực phẩm được xây dựng trên cái farm, cái nông trại này là rất là tốt rồi. Và khi mà mình đặt hàng, giá nó cũng rẻ hơn so với mà mình mua ở ngoài cái chỗ khác nữa, vì nó ít, nó bỏ qua bớt cái phần trung gian các bạn. Thì đó là những cái cách rất là đơn giản để xây dựng. Khi bạn đã có tất cả những yếu tố trên, một miếng đất, loại nông sản thích hợp, rồi phương pháp canh tác và một cái kênh hoặc là hai kênh nội dung để các bạn phân phối đến người tiêu dùng, cuối cùng thì sau tất cả những điều đó sẽ đến cái phần mà các bạn bắt tay vào hành động thực tế. Thời gian đầu có thể rất khó khăn luôn các bạn, cực kỳ khó nha, mình không nói là dễ nha, mà mình gọi là cực kỳ khó. Vì sao? Vì các bạn thử đơn giản đi, một người nông dân nè như mình, rồi xây dựng một cái kênh thương hiệu nè, vừa làm vườn nè mà vừa làm ở ngoài nữa. Hiện tại mình cũng làm một số cái dự án nhỏ của những anh chị mà có đất nông nghiệp, đầu tư bỏ hoang để về thiết kế trồng chuối tây Thái Lan nè. Thứ nhất là nó sạch đất, thứ hai nó cho thu nhập, thứ ba nó cải tạo đất, và thứ tư khi mà có một cái hệ sinh thái rồi trên đất rồi thì việc mà các anh các chị có thể mở một cái khu du lịch sinh thái nhỏ nhỏ cho gia đình mình, hoặc là kiếm nguồn thu nhập nè, hoặc là biến cái mảnh đất đó nó trở thành một mảnh đất có giá trị hơn so với một cái mảnh đất bỏ trống hoang hóa, đúng không? Rồi, để mà làm được tất cả những điều trên thì các bạn phải qua một cái quy trình học tập, tìm hiểu, rèn luyện, thử nghiệm, thất bại, rồi lại kiếm một cái phương pháp khác làm lại, từng ngày cải thiện qua. Nó là cái vấn đề tầm nhìn trong vòng 5, 7 năm, 10 năm, chứ không thể nào mà làm ngắn hạn trong 1-2 ngày. Giống như chính bản thân mình về đã xác định làm được 5 tháng rồi. Các bạn thấy sau 5 tháng thì chuối tây của mình bắt đầu cho thu hoạch rồi đó. Các bạn thấy là bắt đầu cho thu hoạch, là trong cái tầm nhìn của mình là Tết này là bắt đầu thu hoạch được một số, nó ít thôi, nó không nhiều, nhưng đó cũng gọi là một chút thành quả nho nhỏ. Và bây giờ những cái cây chuối tây Thái Lan này nó đã cao rồi, nó cho bóng mát, thì các bạn thấy là cái khu vực mà mình trồng bạc hà đấy không, bạc hà ở dưới cái bóng mát của cái cây chuối nó phát triển rất là tốt luôn. Bạc hà này 1 tháng nữa là bắt đầu cho thu hoạch ra rồi, và mình bắt đầu đang nhân rộng cái giống ra. Nhiều bạn hỏi tại sao mà anh không trồng với cái số lượng lớn? Không có giống các bạn, không có cây giống con. Vì những cái giống mà đem từ những cái khu vực khác về á, như mình hiện đợt là mình mua 1000 cây ở Đồng Nai về, nhưng nó sống có 30 cây, mình hay giới thiệu cho tất cả các bạn xem đó. Lý do là thứ nhất là nó bị sốc nhiệt các bạn. Cái quá trình ở vận chuyển đi trồng á, ở Bình Thuận mình là khí hậu nó nóng á, nó khô, nó mưa, xong bắt đầu nó nắng, nhiệt độ lên cao á, là cái cây bạc hà nó quéo lá nó chết luôn các bạn. Thì chính bản thân mình là người sinh sống ở vùng đất này, với cái vùng đất nắng gió Tam Phan, từ mình xuống Phan Thiết á, là có 14 cây thôi, mình ở 14, Phan Thiết là cây số 1. Thì mọi người hay nói là Tam Phan, Phan Rang, Phan Rí, Phan Thiết nắng như khoan, gió như rang, nên các bạn biết được cái sự khắc nghiệt của cái mảnh đất của mình rồi. Ở khu vực mình á, cái loại cây trồng lâu năm mà chủ yếu là thanh long, thủ phủ của thanh long Bình Thuận. Nhưng mà các bạn biết là đặc tính của cây thanh long là cây chịu hạn, và nó là cái cây gọi là cây xương rồng, đúng không? Cây thân nước, đúng không? Thì nó là dự trữ nước ở trong thân nó, và nó chịu được cái khí hậu khô hạn khắc nghiệt của nó cũng thuộc họ xương rồng các bạn. Còn những cái cây thân thảo thì nó chịu không nổi nếu mà không có sống với bóng mát. Vì vậy mà để canh tác trên một cái mảnh đất phù hợp thì phải trải qua một cái quá trình thử nghiệm rất là nhiều. Chứ còn mà các bạn sống ở khu vực của các bạn có thể không cần cỏ, các bạn làm sạch cỏ, đúng không? Các bạn trồng cái cây nó lớn được, vì khí hậu nhiều khi là nơi đó nó mát, nó êm, nó dịu. Còn đối với cái khu vực của mình, nếu không bỏ cỏ, không sử dụng theo cái phương pháp hữu cơ thì thậm chí các bạn trồng cái cây nó chết luôn, chứ nó đừng có nói đến chuyện mà nó cho năng suất. Cuối cùng thì không có điều gì thật sự là miễn phí hay dễ dàng, đúng không các bạn? Tất cả đều có sự đánh đổi, trao đổi giá trị, mồ hôi, nước mắt, công sức, tiền bạc, rồi tất cả mọi thứ, sự cô đơn, áp lực nặng nề. Các bạn trả giá trước thì các bạn sẽ có thành quả sau. Sự trả giá càng lớn thì thành quả càng
càng cao. Nhưng dù sao thì bạn làm hay không làm thì thời gian nó vẫn trôi qua, bạn theo đuổi ước mơ của mình, dù nó có khó khăn, dù nó là một điều gì đó áp lực, là một điều gì đó mà người khác bảo là ảo tưởng, là phi thực tế, nhưng nếu như bạn quyết tâm và kiên trì tới cùng, mình tin một ngày nào đó bạn sẽ đạt được những điều mà bạn viết ra hoặc suy nghĩ. Để bắt đầu khởi nghiệp từ hai bàn tay trắng, nói chính xác hơn là để bắt đầu khởi nghiệp mà không dựa vào vốn từ gia đình, từ người thân, từ vay mượn, thì bạn phải dựa vào cái vốn lớn nhất mà bạn có, đó là thời gian của bạn, kiến thức của bạn, tư duy của bạn, sức khỏe của bạn, để đổi lấy một cái khoản tiền ban đầu. Và qua thời gian, khi mà những cái kỹ năng của bạn được nâng cấp lên, sức khỏe của bạn tốt hơn, bạn có một kế hoạch rõ ràng về tương lai, những cái điều mà bạn ước muốn, thì khi mà bạn bắt đầu theo cái dòng chảy nào đó, bạn quyết định rằng mình phải hoàn thành cái mục tiêu trong cái kế hoạch mà mình đặt ra bằng bất cứ giá nào, thì khi đó một điều gì đó mãnh liệt trong vũ trụ nó sẽ giúp bạn cứ thúc đẩy, bạn sẽ gặp những con người, những sự vật, sự việc nó liên quan đến cái quá trình mà bạn phát triển cái mục tiêu của mình. Nếu mà bạn không tin tưởng vào điều đó, bạn hãy thử đọc những cuốn sách về luật hấp dẫn và bạn hãy thử thực hành nó trong vòng 2 đến 3 năm, bạn sẽ hiểu. Hồi đó khi mà mình bắt đầu khởi nghiệp và mình thất bại, rồi mình đi làm mướn, mình trả 70% số tiền mà mình mượn để mình khởi nghiệp, rồi tiếp tục mình lại bắt đầu khởi nghiệp một cái cuộc nhỏ, có thể là buôn bán cây cảnh lúc trước của mình rồi thuê đất để trồng chuối, thuê đất để làm bạc hà, rồi thuê đất để trồng cỏ nuôi bò, rất là nhiều luôn, rồi bán dụng cụ thể dục thể thao, gậy lò xo theo trend, rồi dây nhảy, tư vấn về sức khỏe. Nói chung là tất cả những thứ mà mình có thể làm được ở thời điểm hiện tại, đó gọi là một cái nguồn vốn mà rất ít người nhận ra. Mọi người chỉ nghĩ vốn là tiền, là đất đai, là cái gì đó mà cha mẹ hoặc là một người thân nào đó cho mình, chứ còn họ ít khi nào mà sử dụng đến cái vốn tự thân kiến thức mình học tập, tìm hiểu, phát triển và nâng cấp nó qua mỗi ngày bằng việc trả giá. Trả giá đây là sức lao động của mình nè. Thời gian mà người khác ăn ngủ đi nhậu đi chơi thì mình tiếp tục học, nâng cao kiến thức, và ngày qua ngày, ngày qua ngày, tháng qua tháng, năm qua năm, mình tiếp tục. Rất là cô đơn luôn, rất là đơn độc, rất là kỷ luật, và có một điều gì đó mà mình sản sinh trong con người mình, giống như mà mọi người thường hay gọi là nội lực của tâm trí. Các bạn có thể thấy là những con ốc bươu đen của mình nó ăn mướp này các bạn, cả nhỏ cả to nè. Và cái nước hồ của mình là các bạn thấy nó trong thấy đáy luôn nè, thấy không các bạn? Vì mình sử dụng lục bình, rau nhút và bèo á, mình thả với cái mật độ nó dày á, vừa là nơi để ốc trú ẩn mà vừa là nơi để ốc nó đẻ. Và các bạn thấy là cái lục bình nó lọc nước rất là tốt luôn ha. Cái hệ thủy sinh ở cái hồ này rất là tốt. Lúc trước thì mình có hay giới thiệu với các bạn là để mà nuôi được ốc bươu đen thì thứ nhất là cái nguồn thực phẩm mà nó ăn á, thì nó phải sạch, không dính thuốc. Và thứ hai là cái nguồn nước các bạn phải qua xử lý nha, chứ không là nó ô nhiễm một tí thôi là con ốc nó cũng chết các bạn. Cái loại này là nắng không ưa, mưa không chịu, mà nước mà gọi là nước ô nhiễm cũng không chịu luôn ha. Nó rất là khó, nhưng mà nó là một trong những cái loại mà các bạn nên trồng nuôi để kết hợp với khi mà các bạn trồng hữu cơ á, thì những cái thực phẩm hữu cơ thì sẽ dễ bị ong ruồi vàng nó chích đó các bạn. Tỷ lệ mình nói là lên tới 46 luôn đó, là 4 phần hư đó. Thì các bạn có thể tận dụng nuôi gà, vịt hoặc là ốc bươu đen nè, giá trị kinh tế nó cũng cao, và cái lượng mà các bạn thấy nó sạch đó, nó đẹp, nó không bị ong hay ruồi vàng rồi chích đó, thì các bạn bán ra thị trường nha. Thì đó là trong canh tác nuôi trồng hữu cơ thì nó sẽ có một số loại nó phù hợp với mỗi loại nó sẽ phù hợp với một cái biện pháp canh tác, độc canh, đa canh, xen canh, luân canh, hoặc là như mình hiện tại là mình đang vừa đa canh, xen canh và kết hợp với nuôi trồng một số loại như là ốc bươu đen đó. Sắp tới thì mình sẽ triển khai nuôi gà các bạn.
Vì cái lượng mà chuối tây Thái Lan trên khu vực mình hiện tại là 300 cây và trong đó có gần 100 cây đã sắp cho thu hoạch, thì mình sẽ tận dụng cái nguồn mà chuối, ví dụ như chuối loại 1 mình sẽ bán ra thị trường ha, và chuối loại 2 mình sẽ để cho ốc hoặc là gà vịt mà mình sắp triển khai ăn, thì nó sẽ tạo thành một cái mô hình tuần hoàn khép kín luôn. Đó, như những cái cây chuối tây Thái Lan F2 các bạn, là mình trồng hồi mình làm miếng đất này là hồi tháng 3 bắt đầu móc ha, rồi bắt đầu đến tháng 4 bắt đầu trồng, tháng 4 năm 2024. Thì hiện tại các bạn thấy đó, những cây đó khoảng 1 tháng nữa là bắt đầu cho buồn rồi. Chắc mình độ sẽ những cái cây như loại đó nó sẽ kịp vào dịp Tết. Nắng mà hiện tại gần 4 giờ rồi mà ra ngoài trời á, trong cái tơ cây á nó báo là 34 độ, nhưng mà nhiệt độ thực tế là ở ngoài trời mình nghĩ cũng phải gần 40 độ. Các bạn thấy đầu tư cái dàn phân bón này làm thanh long ổn nè. 5 giờ chiều rồi các bạn, hoàn thành xong xuất sắc công việc, chuẩn bị trở về bắt đầu công việc ban đêm với những cái dự định, ước mơ và kế hoạch cho ngày mới. Thì sau mỗi ngày mà mình làm việc cho những người anh của mình, cho những người bạn của mình, cho những người mà mình đồng hành quanh cái khu vực mà mình làm vườn, thì mình mới nhận ra một điều rằng là giờ này 5 giờ mình bắt đầu về vì mình kết thúc công việc 8 tiếng của mình. Nhưng các bạn nghe vẫn còn tiếng cắt cỏ đúng không? Là ông anh chủ vườn vẫn tiếp tục làm việc, và thời gian nghỉ của ảnh thường là rơi vào cái độ mà trời tối đến nỗi mà không còn thấy đường nữa để làm việc các bạn. Vì vậy mà mình mới nghiệm ra một điều rằng những người mà họ giỏi hơn mình, có tài sản điều kiện nhiều hơn mình, có số dư trong ngân hàng nhiều hơn mình, và họ làm việc nhiều hơn mình, trong khi mà mình khởi nghiệp và mình làm việc mà mình thấy cảm giác giờ này rất là mệt luôn, cảm giác là không thể làm thêm được, nhưng mà người anh mình anh chủ vườn vẫn tiếp tục làm. Thì qua nhiều lần như vậy mình thấy đa phần những người mà bắt đầu có một chút điều kiện kinh tế á, thì họ bắt đầu làm việc nhiều hơn, họ tận hưởng cuộc sống nhiều hơn, họ có nhiều năng lượng hơn, nhiều cái động lực làm việc và tạo ra cái nguồn giá trị lớn hơn. Nên nếu mà các bạn trong thời gian khởi nghiệp ban đầu á, bạn cảm giác mình đang bế tắc, cảm giác mình đang thiếu hụt năng lượng, thì bạn hãy nên nhớ rằng nhiều người ngoài kia giàu hơn bạn, giỏi hơn bạn, tài năng hơn bạn, mà họ làm việc nhiều hơn bạn, thì không lý gì mà mình lại không cố gắng để làm việc nhiều hơn, phát triển nhiều hơn và học tập những cái kỹ năng và kiến thức giúp cho mình phát triển cái con đường sự nghiệp và ước mơ của mình. Nếu mà một ước mơ, các bạn bảo rằng mình không có vốn, không có tiền để xây dựng ước mơ, nhưng mà mình thấy cái mà vốn liếng lớn nhất của đời một con người đó chính là sức khỏe các bạn, là thời gian, là tuổi trẻ, là nhiệt huyết, là năng lượng, là những gì mà mình quyết định hiện tại ước mơ mình trở thành, và phấn đấu hết mình, hết khả năng của mình, hết tài năng của mình, hết kiến thức của mình, hết tất cả những gì mà mình có để chinh phục nó. Thôi mình về nơi làm việc của mình đây. Chào tất cả các bạn nha, chúc tất cả các bạn một buổi chiều vui vẻ. Dù mọi chuyện có khó khăn như thế nào đi nữa thì hãy cười lên bạn ơi. Mình đang bên cái vườn ươm giống chuối tây của mình các bạn. Đây là những cái cây chuối tây mà hợp chuẩn nè, thì sẽ bứng nó như thế này các bạn. Đây, chừa gốc ra một tí, đừng có các bạn bứng đừng có phạm bao gốc nó quá nha. Đây thì nó cỡ tầm hơn 1 mét một tí, cỡ 1m1, 1m2 là các bạn bứng được ha. Thì khi mà chọn bứng, các bạn sẽ chọn bứng những cái cây nè, nó mọc từ thân ra nè, bạn thấy nè, nó chưa có qua một cái vết cắt nào nè. Đây là khu vực này thì mình mướn 3 năm, nhưng mà vườn này thì trồng được năm này năm thứ 2 rồi các bạn. Qua năm nữa là trả cho chủ đất thôi, thì mình sẽ tiếp tục triển khai những cái dự án nhỏ nhỏ cá nhân của mình cho những cái khu vực đất mà hiện tại đầu tư đất nông nghiệp mà bỏ hoang các bạn. Đây, cái khúc xa xa kia các bạn thấy, thì hiện tại mình chưa có dọn cỏ, đây đang trong mùa mưa các bạn. Thì sắp tới nó nắng lên một tí thì mình sẽ qua mình cắt cỏ để cho nó trống ra, và mình sẽ bắt đầu tuyển chọn giống ha. Thì giá luôn mình báo công khai trên đây. Thì chuối tây Thái Lan giống F1. Đây, những cái cây rất là đẹp. Các bạn thấy, những cây rất là đẹp luôn, từ gốc mọc lên ha, chưa qua cắt xỉ hay cái gì cả. Ví dụ như qua cắt là các bạn thấy những cái gốc này là đã qua cắt nè, qua cắt để hạn chế sự phát triển của chồi nè, mầm nè. Nhưng mà những cái cây này các bạn thấy nè, nó là từ dưới lên cao là chưa qua cắt nha. Đây kia cũng vậy các bạn thấy ha. Rồi bên đây cũng vậy nè. Đó là mình sẽ tuyển chọn những cái cây này để mình trồng, thì nó sẽ đạt năng suất và chất lượng hiệu quả cao nhất luôn nha. Giống như những cái cây này nè. Đấy, các bạn thấy từ
dưới lên trên chưa qua một vết cắt, vết sắn nào. Đây, đã nó mọc trực tiếp từ thân mẹ ra luôn ha. Rồi các bạn nào mà ở gần cái khu vực mình ở Hàm Thuận Nam, Bình Thuận thì liên hệ với mình ha. Nếu mà muốn trồng đất đang bỏ trống và đất thoái hóa bạc màu, muốn cải tạo đất thì trồng chuối tây Thái Lan nha. Đây là thành quả sau 2-3 tháng. Đây là pha điện nghịch mùa nha các bạn, đây thanh long nghịch mùa. Vườn này thì hiện tại đang canh tác theo phương pháp hữu cơ, là thay vì trước đây vào mùa mưa hoặc là vào những cái tháng mà quay bét nhiều cỏ nó lên thì sẽ xịt thuốc cỏ, nhưng hiện tại là đã thay đổi phương pháp và chỉ có cắt xả cỏ thôi. Các bạn thấy trái thanh long nè, dây nè. Theo thời gian thì khí hậu càng ngày càng khắc nghiệt và nóng lên. Các bạn thấy nhiệt độ ở môi trường ở khu vực mình là tỉnh Bình Thuận ha, thủ phủ của thanh long, thì rất là nóng luôn. Có nhiều ngày mà trời sáng sớm mà nắng oi bức khó chịu. Và khi mà nhiệt độ nó tăng cao như vậy, ở cái phương pháp canh tác cũ mà mọi người hay xịt thuốc cỏ để gọi là tiết kiệm cái nhân công chi phí thuê để cắt cỏ các bạn, thì vô tình khi mà xịt thuốc cỏ như vậy, lớp cỏ bề mặt chết thì ánh nắng nó sẽ chiếu trực tiếp vào cái lớp mặt đất, làm cho những cái vi sinh vật mà phân giải chất hữu cơ mùng để trong đất nó chết, thì nó sẽ vô tình làm cho cái rễ cây nó còi cọc, nó chậm phát triển. Và khi mà cái hệ lụy để lại là những cái cây mà khi đang cái mùa đeo trái, như thanh long đang đeo trái các bạn nè, bạn thấy không? Thanh long mà đang đeo trái mà các bạn vô tình các bạn xịt thuốc cỏ như vậy thì nó sẽ không đủ cái lớp rễ cám bề mặt nó hút chất dinh dưỡng để nó nuôi cây, thì cái cây thanh long của các bạn nó sẽ bị sụp xuống. Thì không những là cây thanh long mà tất cả các loại cây trồng lâu năm, đặc biệt đối với những cái cây trồng ngắn ngày, mà nếu các bạn sử dụng thuốc cỏ trên cái nền đất đó thì khi mà canh tác những cái loại cây đó nó rất là chậm phát triển, và thậm chí là có nhiều cây nó không phát triển luôn. Thứ nhất là nó thiếu hữu cơ, thứ hai là khi mà cái lớp phủ bề mặt nó mất đi thì ánh nắng nó sẽ chiếu trực tiếp, nó làm nóng rễ, làm chậm sự phát triển cây còi cọc. Và thứ ba là cái lớp vi sinh vật trong đất đó nha, nó chết đi do xịt thuốc cỏ. Rồi một số nơi thì cày bừa liên tục. Đây các bạn thấy là mùa nắng như thế này nhưng mà thanh long rất là đạt luôn, trụ nào trụ nấy bài bản. Vườn này thì năm nay mới bắt đầu sử dụng cái phương pháp hữu cơ nha các bạn. Mỗi năm thì vẫn xịt thuốc cỏ rồi làm như bình thường thôi. Và khi mà xịt thuốc cỏ vậy thì nó bị sụp dây nên nhiều anh hay vào hỏi mình là canh tác thanh long sao lại canh tác theo cái phương pháp hữu cơ. Thì đối với đất là các bạn không xịt thuốc cỏ, nhưng mà cắt xả cỏ liên tục để nó tăng cái độ màu mỡ cho đất. Thứ hai là về thuốc thì buộc phải xịt một số loại thuốc rồi, vì cây trồng lâu năm thì các bạn biết là nấm nó dễ bị xâm nhập, với lại nó phát triển là do nắng mưa thất thường, nó hay bị lột đầu lòng, thì buộc là 1 tháng phải xịt thuốc nấm một lần để phủ tàu, để tránh cho cái tàu thanh long nó bị lợp. Thứ hai là khi mà các bạn phun xịt như vậy thì các bạn pha loãng ra, thay vì pha đặc như mỗi lần thì các bạn pha loãng ra, nhưng mà các bạn thay vì thời gian là 30 ngày cách ly đúng không, các bạn sẽ giãn nó, rút ngắn nó lại khoảng tầm 20 ngày, nhưng mà pha loãng thuốc ra thì khi mà pha loãng thuốc vậy cây nó dễ hấp thụ, và cái thời gian mà cái loại thuốc đó nó phai nó cũng nhanh hơn. Đây để thấy là những trái thanh long này, những trái lông này khoảng nửa tháng nữa là vào độ thu hoạch nha các bạn ha. Cho các bạn xem một vòng vườn thanh long này. Có một cái bản kế hoạch vĩ đại mà tất cả chúng ta đều phải trải qua, đó là hành trình trên cuộc sống này đúng không? Và trong cái hành trình trong cuộc sống này sẽ có muôn vàn khó khăn, muôn vàn thử thách, nhất là đối với những người muốn tìm một cái hướng đi riêng nào đó cho cuộc đời mình, không muốn vào cái khuôn khổ là 8 tiếng đi làm mỗi ngày. Bất cứ ngành nghề nào cũng có điều khác biệt và sự khó khăn cũng như là thuận lợi. Nếu mà các bạn làm việc với nông nghiệp, buộc các bạn phải có một cái thể trạng và sức khỏe cực kỳ tốt, bởi khi mà nhiệt độ ở ngoài môi trường có khi lên cao, có khi xuống thấp, có khi trời mưa, có khi nắng rất là gắt, thì cái sự thay đổi đó nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe rất là nhiều. Và khi mà thời gian dài làm việc với cái mặt độ mà cường độ ánh nắng nhiệt độ nó cao, thì những cái tia UV nó sẽ thấm vào da của tất cả các bạn, và nó làm cho cái cơ thể của mình nó dễ bị bệnh. Trong quá trình mà làm việc, các bạn nên sử dụng một số đồ nón vành che để bảo vệ sức khỏe của mình ha, cũng như là bảo vệ làn da của mình. Tuy nhiên thì nắng buổi sáng rất là tốt, khoảng thời gian từ 6 giờ đến 8 rưỡi là các bạn nên phơi nắng để cho giúp mình có một cái làn da khỏe mạnh và một cái cơ thể tràn đầy sức sống. Sống giữa thiên nhiên là một điều gì đó rất là tuyệt vời và là niềm ao ước của rất nhiều người. Thời gian trước khi mà mình trở về mình làm nông nghiệp và mình khởi nghiệp những cái dự án nho nhỏ về bán hàng, về xây dựng sức khỏe, làm những cái nội dung số, bán một số sản phẩm vật tư, rồi sau đó mình mới phát hiện ra một điều rằng là cái niềm đam mê với cây cối, với thiên nhiên của mình nó càng ngày càng mãnh liệt. Và sau thời gian mà đắn đo suy nghĩ rất là nhiều, mình quyết định trở về với thiên nhiên, làm nông nghiệp hữu cơ. Làm nông nghiệp hữu cơ thì nó có rất nhiều cái yếu tố thành phần xác định, không phải dửng dưng là các bạn muốn làm là làm. Đầu tiên, giống như những cái nội dung mà mình hay nói chuyện với các bạn là phải có kinh tế các bạn đúng không? Có thực mới vực được đạo. Thì khi mà trở về
để canh tác một cái miếng đất thuần tự nhiên, rồi sử dụng cỏ làm cái lớp phủ bề mặt cũng như là tăng độ màu mỡ, tăng độ hữu cơ cho đất, thì có rất là nhiều ý kiến trái chiều xung quanh việc là làm một miếng đất mà để cỏ thì không ra kinh tế được, làm một miếng đất mà để cỏ thì cỏ nó ăn hết phân. Thì cái vấn đề này không có đúng, không có sai. Khi mà mình làm thực tế vào cái trường hợp đầu tiên á, thì mình mới xác định một điều rằng đối với việc mà sử dụng cỏ để tăng cái lớp mùn hữu cơ thông qua cái phương pháp là cắt xạ mỗi tháng, cứ cách khoảng 1 tháng á, là mình sẽ cắt xạ một lần để cái tầng bề mặt của đất á, được phủ nó dày lên, và ở dưới đó những cái vi sinh vật đất á, nó sẽ không bị ánh nắng mặt trời chiếu thẳng xuống tiêu diệt đi. Thì đúng hay sai thì phải qua thời gian mới biết được, đúng các bạn. Thì các bạn cùng theo dõi mình sau 1 năm, thì bây giờ mình làm được 5 tháng đi, còn 7 tháng nữa qua tới mùa nắng, các bạn sẽ thấy được là cái phương pháp canh tác của mình nó có điểm gì vượt trội hơn so với những cái phương pháp canh tác khác. Thì như các bạn thấy là mình không sử dụng thuốc, tuyệt đối không sử dụng thuốc. Cái cây nó sinh trưởng sao kệ nó luôn. Rồi mình sẽ chọn một số loại cây nó phù hợp với tính chất, đặc điểm, khí hậu và phải ra kinh tế nữa. Thì thời gian tới mình sẽ triển khai hết tất cả các diện tích. Hiện tại thì cái giống của mình là giống bạc hà nè, bạc hà dọc mùng nè. Món ngọt này thì nó đang còn ít các bạn, nó đang khoảng cho diện tích là 1 sào. Tuy nhiên thì mình trồng rải rác phân bố hơn 1,5 sào, nhưng mà nếu mà tính ra thì nó cỡ tầm dao động từ 800 đến 1.000 cây. Hiện tại thì thời gian tới thì những cái cây này nó sẽ phát triển và mình sẽ nhân rộng cái giống nó ra. Còn chuối Tây Thái Lan hiện tại bên khu vực vườn này của mình là khoảng 300 cây nha các bạn. Còn bên khu vực làm giống của mình như mình hay giới thiệu các bạn á, là 400. Học tập, rèn luyện, phát triển, học tập, rèn luyện, phát triển, thử nghiệm, sai, lặp lại quá trình đó theo một cái phương pháp mới, theo một cái cách mới để đúc rút ra những cái kinh nghiệm, để đúc rút ra những cái thành quả riêng biệt và ghi chép lại quá trình đó thông qua một nội dung. Cuối cùng thì mình muốn truyền đạt lại những cái nội dung mà mình thử nghiệm. Có thể cái hành trình của mình á, nó có thể kết thúc sau vài tháng, cũng có thể vài năm, hoặc là đến cuối đời. Cái đó mình không nói trước được, mà mình cũng không biết trước được. Nhưng mà những cái gì mà mình làm, mình xây dựng theo phương pháp hữu cơ, rồi mình lưu lại những cái nội dung, thì một lúc nào đó có thể là vài năm về sau, vài chục năm về sau, khi mà khí hậu của trái đất này nó nóng lên cực kỳ và cái diện tích mà để sử dụng canh tác đất nông nghiệp đó, nó bị rút ngắn lại, thì sẽ có một vài bạn trẻ nào đó xem được những cái nội dung như thế này rồi sẽ tìm cách cải tạo lại cái đất nông nghiệp bị bạc màu, bị hoang hóa bằng biện pháp là cắt xạ cỏ, rồi trồng chuối, tạo bóng mát, rồi giảm nhiệt độ, chống xói mòn, cũng như là giúp cho cái lớp mùn phù sa nó màu mỡ hơn. Thông qua khi mà thu hoạch chuối rồi mình băm ra mình rải rác trên bề mặt đất, thì trong chuối nó có chứa rất nhiều là khoáng chất, nước, cũng như là kali rất là tốt, có chất đa lượng cũng có chất chung vi lượng cũng có, tốt cho cái hệ sinh vật đất. Và khi mà tốt cho cái hệ sinh vật đất các bạn, thì cái số lượng chúng sẽ nhân lên và chúng sẽ phân giải mùn hữu cơ, cố định những cái chất đạm chung vi lượng nhiều hơn, giúp cho cái mảnh đất của các bạn á sau này á, khi mà canh tác bất cứ một loại cây nào, nhất là cây trồng ngắn ngày, nó sẽ cho cái kết quả sản lượng cũng như số lượng đạt chất lượng cao hơn. Ở trên bờ các bạn trồng chuối và phát cỏ để tăng lớp mùn hữu cơ, thì ở dưới nước các bạn cũng có thể nuôi cái hệ thủy sinh, lục bình nè, rau nhút nè, hoặc một số cây như bèo tai tượng, bèo dâu. Rồi khi mà cái mặt độ của nó dày lên, các bạn vớt lên đây, các bạn vớt lên như thế này, các bạn phơi khô khoảng 4 đến 5 bữa để cho nó tiêu lại như thế này. Rồi các bạn sử dụng những cái cây này, lục bình này, các bạn tấp vô những cái gốc cây trồng ngắn ngày hoặc là lâu năm của các bạn, thì nó sẽ tạo cái lớp mùn hữu cơ rất là tốt luôn. Đây, lục bình là một trong những loại mà mình sử dụng chính trên cái mảnh đất của mình để mình tạo cái lớp mùn hữu cơ, và mình kết hợp với một số loại phân vi sinh đó các bạn, để giúp cho cái quá trình mà phân giải cũng như là mục đi của những cái cây sát phả thực vật này, lục bình này nó nhanh hơn nha. Để xây dựng được một cái khu vườn tùy theo cái sở thích của mỗi người, nhưng mà để trồng được những cái loại cây nông sản ngắn ngày thì các bạn phải chú ý vào cái chất lượng mùn hữu cơ của đất. Và một điều lưu ý nữa là cái giá thành cái loại nông sản mà các bạn trồng trên cái khu vực vườn của mình phải, thứ nhất là vừa đáp ứng được nhu cầu của thị trường, thứ hai là nó có giá trị kinh tế, và thứ ba là nó cải thiện được cái sức khỏe trong cái quá trình mà bạn canh tác. Thì cái sự cải thiện đó nó sẽ liên quan đến, thứ nhất là cái số lượng mà các bạn phun xịt hóa chất, thứ hai là cái chất lượng đất các bạn bón phân vào, có thể các bạn bón phân hóa học, có thể là bón phân vi sinh, hoặc phân xanh, phân chuồng, hoặc là sử dụng cỏ, hoặc sử dụng lục bình. Thì có rất là nhiều cái loại phương pháp để các bạn có thể giúp cho một cái cây nó sinh trưởng và phát triển tốt. Cuối cùng thì dù các bạn canh tác theo phương pháp nào đi nữa, mình vẫn muốn chúc tất cả các bạn luôn luôn kiên trì, kiên định với ước mơ và mục tiêu của mình, và nhớ là giữ gìn sức khỏe, để có sức khỏe mình mới lao động và làm việc tạo ra nhiều giá trị hơn. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo nha.